Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Trả thù bạn cùng phòng sau khi sống lại, tác giả ẩn danh. Văn án: bị bạn cùng phòng đẩy ngã từ ban công vì món nợ 50 vạn, Thẩm Niệm chết oan trong tiếng xấu. Trùng sinh trở lại, cô thể khiến Lưu Mi, kẻ phản bội mê muội tình yêu tự gánh lấy hậu quả. Từ chiếc đồng hồ xa xỉ đến âm mưu đầu độc, mọi tội ác dần lộ diện. Liệu Thẩm Niệm có thắng được kẻ thù từng là bạn thân? Chương 1: lưới tình và âm mưu. Tiếng gió rít qua tai, cơ thể tôi rơi tự do từ ban công tầng 7. Trước mắt là nụ cười lạnh lẽo của Lưu Mi, cô bạn cùng phòng mà tôi từng xem như chị em. Cậu không cần lo không trả được nợ, bởi người chết thì nợ cũng xóa thôi, cô ta thì thầm trước khi đẩy tôi xuống. Tôi chết, mang theo tiếng xấu nhảy lầu vì nợ nần, còn bố mẹ tôi vì cú sốc ấy mà lần lượt ra đi. Khi mở mắt lần nữa, tôi ngỡ mình đang mơ. Trước mặt vẫn là Lưu Mi, nhưng gương mặt cô ta giờ đây ngập tràn si mê. Niệm Niệm, hình như tớ thích Lương Thần mất rồi. Giọng nói ấy, ánh mắt ấy, tất cả giống hệt kiếp trước, thời điểm cô ta bắt đầu cơn điên tình dẫn đến tội ác. Tôi khẽ cười, đáp lại như ngày xưa, thích thì cứ theo đuổi thôi, biết đâu anh ấy lại để ý cậu. Nhưng trong lòng, tôi đã thề, kiếp này, hậu quả cô ta gây ra, cô ta sẽ tự mình gánh chịu. Kiếp trước, tôi cũng đã động viên, cổ vũ cô ấy như vậy. Sau đó, cô ấy bắt đầu theo đuổi Lương Thần một cách điên cuồng. Lương Thần là một kẻ ham vật chất, thường xuyên đòi quà cáp từ Lưu Mi. Thế nhưng, Lưu Mi lại xuất thân từ một gia đình cực kỳ khó khăn, ngay cả chi phí sinh hoạt cũng phải dựa vào học bổng, căn bản không có tiền dư giả để chiều chuộng Lương Thần. Nhưng cô ấy yêu Lương Thần đến mức mê muội, để đáp ứng yêu cầu của anh ấy, cô ấy bắt đầu vay tiền chúng tôi. Dần dần, Lương Thần càng ngày càng đòi hỏi, bắt đầu vòi vĩnh những món đồ xa xỉ hơn. Vậy nên, tất cả chúng tôi đều khuyên cô ấy nên dừng lại mối quan hệ này, nhưng cô ấy căn bản chẳng nghe lọt tai. Bỗng một hôm, cô ấy mang về một chiếc đồng hồ Rolex, nói muốn tặng cho Lương Thần. Những người bạn cùng phòng khác đều cho rằng đó là hàng giả, chỉ có tôi nhận ra đó là hàng thật. Tôi hỏi cô ấy có phải trúng vé số không, cô ấy chỉ mỉm cười gật đầu. Lúc đó tôi không nghĩ nhiều, thậm chí còn hâm mộ cô ấy. Nào ngờ không lâu sau đó, tôi lại bị người của công ty cho vay nặng lãi chặn lại giữa đường. Họ nói tôi nợ họ 50 vạn, yêu cầu tôi nhanh chóng trả tiền, nếu không sẽ nhờ tòa án bán đấu giá căn nhà của tôi. Tôi sững sờ, nhưng nhanh chóng nhớ ra việc mình bị mất chứng minh thư cách đây không lâu, sau đó Lưu Mi đã nhặt được và trả lại cho tôi. Hơn nữa, chuyện bố mẹ mua nhà cho tôi chỉ kể cho một mình Lưu Mi nghe mà thôi. Tôi cầu xin họ mãi, cuối cùng họ mới đồng ý thư thả cho tôi thêm 3 ngày. Tôi nhanh chân chạy về ký túc xá chất vấn Lưu Mi, nhưng không ngờ cô ấy lại lập tức thừa nhận. Tôi tức chớt đi được, lập tức nói sẽ báo cảnh sát, nhưng cô ấy lại giữ tôi lại, nói cô ấy còn có cách khác. Tôi hỏi cô ấy cách gì, cô ấy ghé sát tai tôi thì thầm, cậu không cần lo lắng không trả được nợ, bởi vì người chết thì nợ cũng xóa sạch thôi. Giây tiếp theo, tôi bị cô ấy đẩy từ trên ban công xuống. Sau khi tôi rơi xuống, cô ấy lập tức khóc lóc kêu gào, cứu với. Thẩm Niệm vì không trả nổi nợ nên đã nhảy lầu 44 rồi. Ký túc xá của chúng tôi ở tầng 7, tôi chết ngay tại chỗ. Chết rồi mà tôi còn phải mang theo tiếng xấu. Bố mẹ tôi cũng vì không chịu nổi cú sốc này mà bạc trắng cả đầu chỉ sau một đêm, rồi lâm bệnh nặng và qua đời không lâu sau đó. Kiếp trước, tôi coi Lưu Mi như bạn thân, nhưng cô ấy lại coi tôi như kẻ ngốc để lợi dụng. Kiếp này, hậu quả do cô ấy gây ra, hãy để cô ấy tự mình gánh chịu đi. Giống như kiếp trước, chẳng mấy chốc Lưu Mi đã bắt đầu theo đuổi mãnh liệt Lương Thần. Hôm nay, Lưu Mi quay trở về ký túc xá với vẻ mặt ủ rũ, tôi biết chắc chắn Lương Thần đã bắt đầu đòi quà từ cô ấy rồi. Quả nhiên, Lưu Mi tiến đến gần tôi, Niệm Niệm, cậu có thể cho tớ mượn chút tiền không? Kiếp trước, khi Lưu Mi mượn tiền tôi thậm chí còn không hỏi cô ấy dùng để làm gì mà đã đưa ngay cho cô ấy 2.000 tệ. Kết quả là cho đến khi tôi chết, cô ấy vẫn chưa trả lại. Kiếp này, tôi sẽ không lãng phí một xu nào cho cô ấy nữa. Ôi, tớ vừa mới đăng ký một lớp học nhảy, đã tiêu hết tiền sinh hoạt rồi, những ngày tiếp theo chỉ có nước gặm bánh bao thôi. Lưu Mi tỏ vẻ thất vọng, vậy cậu mau hủy lớp học nhảy đi, tớ đang rất cần tiền. Xin lỗi nhé, không hủy được đâu. Lưu Mi đầy vẻ oán trách, hung hăng trừng mắt nhìn tôi. Cuối cùng, cô ấy mượn được 200 từ 2 người bạn cùng phòng khác, nhưng chừng đó vẫn chưa đủ. Chẳng bao lâu sau, cô ấy đã giở trò với tôi. Nửa đêm, tôi cảm thấy như có người ở dưới gầm giường của mình. Ký túc xá của chúng tôi là kiểu giường tầng có bàn học ở dưới, ban ngày tôi đã uống 2 cốc cà phê nên vẫn chưa ngủ được. Tôi cẩn thận nhòi người ra khỏi giường thì phát hiện Lưu Mi đang lục lọi túi xách của tôi. Cậu đang tìm gì vậy? Lưu Mi bị giọng nói của tôi làm cho giật nảy mình, trong lúc hoảng hốt còn làm đổ cả cốc nước của tôi. Nhưng cô ấy phản ứng khá nhanh, lập tức bịa ra một lý do cho mình. Niệm Niệm, sao tớ lại ở đây nhỉ? Chắc chắn là tớ lại bị mộng du rồi, dọa cậu sợ rồi phải không? Trong lòng tôi đã rõ như ban ngày, nhưng đành phải phối hợp diễn cùng cô ấy,
tớ ở chung với cậu hơn 1 năm rồi mà cũng chưa bao giờ thấy cậu mộng du cả. Tớ bị bệnh này lâu rồi, đáng lẽ đã khỏi, nhưng gần đây vì chuyện học hành và tình cảm gây áp lực tâm lý quá lớn nên lại tái phát nữa. Vậy cậu có cần đi khám bác sĩ không? Hay ngày mai tớ đưa cậu đi bệnh viện nhé? Không cần đâu, tớ tự điều chỉnh là được rồi. Tôi nằm lại trên giường, sờ chứng minh thư giấu dưới gối, khóe miệng khẽ nhếch lên. Ngày hôm sau, tôi cố tình để chứng minh thư trên bàn rồi bật livestream làm bài tập. Trong phòng ký túc xá hiện giờ chỉ có mình tôi và Lưu My. Làm bài tập được một lúc thì tôi đứng dậy đi vệ sinh. Khi quay lại, chứng minh thư trên bàn đã biến mất. Xem ra cá đã cắn câu rồi. Tôi giả vờ hỏi cô ấy, Lưu My, cậu có thấy chứng minh thư của tớ đâu không? Tớ nhớ rõ ràng là để ở trên bàn mà, sao lại không thấy nữa nhỉ? Tớ không thấy, hay là cậu tìm lại thử xem, có thể cậu nhớ nhầm đấy. Để tớ tìm lại. Tôi giả vờ lục lọi một hồi, sao không thấy đâu cả, thôi không tìm nữa. Lưu My đột nhiên đứng dậy, Niệm, tớ có việc phải ra ngoài một lát. Cô ấy vội vàng rời đi. Tôi đoán chắc là cô ấy đã lấy chứng minh thư của tôi đi vay tiền online rồi. Tôi lập tức gọi điện đến đồn cảnh sát, báo mất chứng minh thư và nhờ họ lập hồ sơ. Mọi việc đã xong, tôi chỉ việc ngồi chờ Lưu My tự đưa đầu vào giỏ thôi. Chẳng bao lâu sau, Lưu My trở nên rủng rỉnh tiền bạc, sắm sửa cho mình không ít đồ mới. Bạn cùng phòng Từ Mộng hỏi, Lưu My, cậu có bạn trai rồi à? Bạn cùng phòng Triệu Nhã tỏ vẻ ghen tị, ôi Lưu My, bạn trai cậu tốt với cậu quá, tặng cho cậu nhiều đồ thế. Lưu My chỉ mỉm cười không nói, coi như đã ngầm thừa nhận. Chỉ có tôi mới biết rõ, những món đồ này của Lưu My đều được mua bằng tiền vay online. Bởi vì những người như Lương Thần không thể nào chi tiền cho Lưu My được. Đối với anh ấy, Lưu My chỉ là một con chó liếm không hơn không kém mà thôi. Triệu Nhã vẫn không ngừng suýt xoa, ngưỡng mộ Lưu My tìm được một người bạn trai vừa đẹp trai lại vừa chịu chi. Lưu My liền lấy từ trong túi ra một hộp quà. Tớ không phải chỉ nhận quà của anh ấy đâu, tớ cũng chuẩn bị quà cho anh ấy đấy. Triệu Nhã giật lấy, để tớ xem. Lưu My có vẻ lo lắng, cẩn thận, cái này đắt lắm đấy. Bao nhiêu tiền thế? Hơn 10 vạn tệ cơ. Triệu Nhã cười, cậu đừng có khoác lác nữa, tớ thấy cùng lắm là 100 tệ thôi. Lưu My cướp lại chiếc đồng hồ, không biết nhìn hàng. Tôi hỏi, Lưu My, cậu lấy đâu ra tiền mua cái đồng hồ đắt thế? Sắc mặt Lưu My biến đổi, có vẻ cô ấy rất hối hận vì đã nói ra giá trị thật của chiếc đồng hồ. Ngay sau đó tôi lại hỏi, cậu trúng vé số à? Đúng đó, tớ trúng số giải lớn, nên giờ tớ có tiền rồi. Cậu trúng bao nhiêu? Lưu My bực bội, đó là chuyện riêng của tớ. Nói xong, cô ấy cất đồng hồ vào túi rồi bỏ đi. Từ Mộng và Triệu Nhã bắt đầu bàn tán. Mấy cậu nói xem cái đồng hồ của Lưu My có phải là hàng thật không? Cô ấy thật sự trúng vé số à? Tớ thấy chắc chắn là giả rồi, nổ cũng không ai nổ như cô ấy đâu. Triệu Nhã nhìn về phía tôi, Niệm, cậu với Lưu My có quan hệ tốt, cậu thấy sao? Không biết nữa, nhưng tớ nghĩ đồ đắt tiền như vậy thì cô ấy không cần thiết phải nói dối đâu, dù sao cũng dễ bị vạch trần lắm. Vậy là cậu nghĩ cái đồng hồ đó là thật á? Lưu My thật sự mua đồng hồ đắt tiền như vậy tặng bạn trai sao? Má ơi, vậy cô ấy phải trúng vé số bao nhiêu tiền chứ? Đợi Lưu My quay lại, nhất định phải bắt cô ấy mời cơm mới được. Một lúc sau, Từ Mộng cầm điện thoại kêu lên, trời ơi, bạn trai của Lưu My lại là Lương Thần đấy. Triệu Nhã vội vàng lại gần xem, đúng là Lương Thần thật. Trước đây cô ấy đăng ảnh bạn trai lên vòng bạn bè toàn là ảnh chụp góc nghiêng hoặc chụp từ phía sau thôi, tớ đã thấy khá đẹp trai rồi nhưng không nhận ra là anh ấy. Lưu My lại đang hẹn hò với đại ca của trường mình, cô ấy giỏi thật đấy. Lương Thần nhận được đồng hồ hàng hiệu, liền công khai thừa nhận Lưu My. Chương 2, ngày phán quyết của Lưu My. Trước đây Lưu My chỉ là lốp dự phòng, giờ thì thành chính thức rồi, chắc cô ấy mừng chết mất. Cứ để cô ấy vui thêm vài ngày nữa đi, quả báo sẽ đến sớm thôi. Tối đến, gần đến giờ tắt đèn ký túc xá, thì Lưu My mới quay về. Lưu My vừa bước vào phòng, Triệu Nhã liền chạy lại. Lưu My, bạn trai cậu là Lương Thần à? Sao không nghe cậu nói gì thế? Lưu My mặt mày rạng rỡ, mấy cậu cũng có hỏi tớ đâu. Cô ấy đặt chiếc bánh ngọt nhỏ đang cầm trên tay lên bàn tôi, Niệm, tớ nhớ cậu thích ăn bánh nho xanh của tiệm này nhất, hôm nay tớ với Lương Thần đi chơi, tiện đường ghé qua mua cho cậu này. Tôi liếc nhìn chiếc bánh, cảm ơn cậu. Thấy không có phần của mình, Triệu Nhã có chút bất mãn. Lưu My, sao cậu chỉ mua cho mỗi mình Thẩm Niệm vậy? Trúng số rồi cũng không khao cả phòng một bữa ra trò nữa. Lưu My cười cười, khi nào rảnh tớ nhất định sẽ mời mọi người một bữa thịnh soạn. Vậy khi nào cậu rảnh? Lưu My chỉ nói cho qua chuyện thôi, vậy mà Triệu Nhã lại ghi nhớ trong lòng. Bữa thịnh soạn nào đó, chắc chắn Lưu My sẽ không bao giờ mời đâu. Đừng nhìn cô ấy hào phóng với Lương Thần như thế mà nghĩ cô ấy đối xử với ai cũng vậy, đối với người khác cô ấy có thể nói là vắt chảy ra nước đấy. Không chiếm tiện nghi của người khác đã là tốt lắm rồi,
sao cô ấy có thể để người khác chiếm tiện nghi của mình được chứ? Kiếp trước cô ấy cũng mua cho tôi một cái bánh kem nhỏ. Chẳng lẽ cô ấy nghĩ dùng một cái bánh là có thể bù đắp được việc lấy chứng minh thư của tôi đi vay nặng lãi sao? Thật nực cười. Từ khi yêu đương với Lương Thần, Lưu My ngày nào cũng đi sớm về khuya, còn tiêu tiền như nước nữa. Cô ấy thường xuyên khoe ảnh lên mạng xã hội về những nhà hàng sang trọng mà mình và Lương Thần cùng đến, hai người họ còn cùng nhau đi du lịch nước ngoài nữa. Chẳng bao lâu sau, những cuộc gọi đòi nợ bắt đầu đổ về máy tôi. Tôi trực tiếp từ chối nghe máy và cảnh cáo họ, nếu còn tiếp tục quấy rối thì tôi sẽ báo cảnh sát. Có kinh nghiệm từ kiếp trước, kiếp này tôi không bước chân ra khỏi trường nửa bước. Bọn đòi nợ không tìm được tôi, vậy mà lại dám xông thẳng vào trường học. Tôi bị chúng chặn lại trên đường đi học, mấy người bọn chúng vô cùng hung hăng. Thẩm Niệm, cuối cùng cũng tóm được cô rồi. Tiền cô nợ bọn tôi khi nào thì trả, đã quá hạn 1 tháng rồi đó. Tôi nợ tiền các người khi nào? Cô vay ở chỗ bọn tôi 50 vạn, định quỵt nợ à? Triệu Nhã và Từ Mộng đều nhìn tôi, rõ ràng họ đã bị tình huống này dọa cho sợ rồi. Lưu My có chút hoảng hốt, Niệm Niệm, sao cậu lại vay nặng lãi nhiều thế? Cậu mau trả tiền đi, nếu không lịch sử tín dụng của cậu sẽ bị nợ xấu, điều này sẽ ảnh hưởng đến cả cuộc đời cậu đấy. Tôi bình tĩnh liếc nhìn cô ấy, họ nói cái gì thì là cái đó sao? Tôi không muốn nói nhảm với bọn chúng nữa, trực tiếp lấy điện thoại ra định gọi báo cảnh sát. Nhưng tôi vừa mới bấm số 110 chưa kịp gọi, điện thoại đã bị Lưu My giật mất. Niệm Niệm, hay là cậu xin họ cho thư thả thêm vài ngày đi. Dù cho cậu có gọi cảnh sát tới thì số tiền này cậu cũng không thể nào quỵt được đâu. Hà tất gì phải làm lớn chuyện, để mọi người đều biết chứ. Bọn đòi nợ nói, cô báo cảnh sát chúng tôi cũng không sợ, nợ thì phải trả là chuyện đương nhiên. Nếu cô không trả tiền, chúng tôi sẽ dùng bất động sản đứng tên cô để gán nợ. Tôi cố nén lửa giận, đưa tay về phía Lưu My, đưa đây. Lưu My giấu tay ra sau lưng, rồi nói với bọn đòi nợ, xin các anh thư thả thêm vài ngày, tôi nhất định sẽ khuyên nhủ bạn tôi. Chúng tôi cho cô tối đa 3 ngày, 3 ngày sau chúng tôi phải thấy tiền. Trước khi bọn đòi nợ đi, tôi xin danh thiếp của chúng. Lưu My kéo tôi, đi, chúng ta về ký túc xá nói chuyện. Tôi hất tay cô ấy ra, tôi biết cô ấy đang tính toán cái gì. Cô ấy muốn đưa tôi về ký túc xá, rồi giống như kiếp trước đẩy tôi từ trên ban công xuống. Như vậy cô ấy có thể nói là vì tôi không trả được nợ mà nhảy lầu 44. Cô ấy sẽ không còn phải lo lắng chuyện bị bại lộ, có thể yên tâm tiêu xài số tiền đổi bằng mạng sống của tôi rồi. Quả là độc ác. Trả điện thoại cho tôi. Lưu My vẫn nắm chặt điện thoại của tôi không chịu trả. Niệm Niệm, rốt cuộc cậu còn muốn cố chấp không chịu tỉnh ngộ đến bao giờ nữa? Tớ hiểu cậu muốn ăn ngon mặc đẹp, nhưng mà đi vay nợ là không đúng. Hay là cậu bán căn hộ của cậu, trả hết nợ đi. Tôi tức đến bật cười, sao cô ấy có thể thản nhiên nói ra những lời này như vậy chứ? Lưu My, cậu giật điện thoại của tôi không cho tôi báo cảnh sát, còn luôn cố gắng để mọi người nghĩ rằng khoản vay online này là do tôi vay, rốt cuộc cậu có ý đồ gì? Triệu Nhã lên tiếng bênh vực tôi, đúng vậy, cậu với Thẩm Niệm thân nhau như thế, lẽ nào không nên tin tưởng nhân phẩm của cô ấy sao? Cậu không nghe cô ấy nói đây không phải là do cô ấy vay à, biết đâu có người đã đánh cắp chứng minh thư của cô ấy thì sao? Chính vì tớ quá hiểu cô ấy nên mới nghĩ cô ấy nhất thời đi lầm đường đấy. Tớ đây là đang cứu cô ấy, cậu thì hiểu cái gì? Tôi lạnh lùng nhìn Lưu My, quả nhiên tôi vẫn đánh giá thấp mức độ trơ trẽn của cô ấy. Chứng minh thư của tôi trước đây đã bị mất, tôi nhớ rõ lúc đó tôi để nó trên bàn, nhưng khi tôi đi vệ sinh một lát, quay lại thì chứng minh thư đã biến mất. Lúc đó trong ký túc xá chỉ có tôi và cậu, chẳng lẽ cậu đã lấy trộm chứng minh thư của tôi để đi vay online? Lưu My bị nói trúng tim đen, tức giận quát, Thẩm Niệm, tôi tốt bụng giúp cậu, cậu lại đổ hết tội lỗi lên đầu tôi. Không cần cậu giúp, mau trả điện thoại lại cho tôi. Lưu My vẫn không chịu trả, tôi liền nói với Triệu Nhã, giúp tớ báo cảnh sát đi. Triệu Nhã lập tức gọi 110, Lưu My còn muốn ngăn cản nhưng đã bị tôi ngăn cản. Sao cơ, cậu vẫn còn muốn cướp điện thoại của Triệu Nhã à? Cậu đừng có lấy cớ vì tôi mà ngăn cản tôi báo cảnh sát nữa. Tôi không vay nợ online, tôi không thẹn với lương tâm. Kẻ nên sợ phải là kẻ ăn trộm chứng minh thư của tôi để đi vay nợ kia kìa, cứ chờ mà ngồi tù đi. Nhân lúc Lưu My đờ người ra, tôi giật lại điện thoại. Quên nói với cậu, ngay khi phát hiện mất chứng minh thư, tôi đã gọi điện báo cảnh sát lập hồ sơ rồi. Thế nên nếu khoản vay đó được thực hiện trong khoảng thời gian ấy, thì đã đủ bằng chứng chứng minh có người đã mạo danh tôi. Mặt Lưu My trắng bệch, cuối cùng cô ấy cũng hoảng sợ. Cho dù có chứng minh được không phải là cậu vay, thì việc tìm ra kẻ mạo danh cũng rất khó. Số tiền này công ty cho vay vẫn sẽ đòi cậu, dù sao cậu cũng phải trả thôi. Cậu lắm lý lẽ thật đấy. Không phải tôi vay thì tại sao tôi phải trả? Đã chứng minh được khoản vay này không phải do tôi thực hiện, thì quan hệ vay mượn này sẽ không thành lập. Học hành bao nhiêu năm mà cái lý lẽ đơn giản này cũng phải để tôi dạy cậu. Hơn nữa, cảnh sát chắc chắn sẽ bắt được kẻ mạo danh tôi. Bây giờ là thời đại nào rồi, đâu đâu cũng có camera. Đã phạm tội thì đừng hòng trốn thoát. Mặt Lưu My lúc trắng lúc đỏ, lúc đỏ lúc trắng, trông rất buồn cười. À,
suýt nữa quên nói với cậu, hôm mất chứng minh thư tôi đang livestream. Nếu có ai lấy chứng minh thư tôi để trên bàn, camera chắc chắn sẽ quay lại được kẻ đó. Vừa nghe thấy thế, Lưu Mi liền sụp đổ, cái gì? Cậu livestream trong ký túc xá? Ai cho phép cậu livestream, lỡ quay trúng người khác thì sao? Tôi livestream làm bài tập, camera chỉ hướng về phía tôi, không hề quay sang ai khác. Hơn nữa hôm đó chỉ có hai chúng ta ở trong phòng, nếu cậu không đến chỗ tôi thì làm sao mà quay được cậu chứ? Thế cũng không được, nhỡ quay chúng tôi thì sao? Không được thì tôi cũng đã livestream rồi, cậu có ý kiến thì đi báo cảnh sát đi. Nếu tôi có tội thì để cảnh sát bắt tôi, để pháp luật trừng trị tôi. Cậu, Lưu Mi tức điên lên, cậu cứ đợi đấy. Sau khi cô ấy đi khỏi, Triệu Nhã không nhịn được nói, bệnh thần kinh à, cậu livestream làm bài tập thì liên quan gì đến cô ấy chứ? Không lẽ cô ấy thật sự đã lấy chứng minh thư của cậu, khoản vay online kia cũng là do cô ấy vay sao? Từ Mộng cũng nói, đúng vậy, nếu không thì khó mà giải thích được tại sao cậu muốn báo cảnh sát mà cô ấy lại ngăn cản, cậu nói livestream thì cô ấy lại nổi khùng. Chẳng trách dạo này cô ấy lại bỗng dưng có nhiều tiền như thế, chắc là đang tiêu số tiền vay được bằng chứng minh thư của cậu rồi. Đúng, chắc chắn là như vậy rồi. Lưu Mi này bình thường trông có vẻ thật thà chất phác, nhưng không ngờ lại thâm độc đến vậy. Thẩm Niệm, cậu thật xui xẻo khi gặp phải một người bạn như thế. Sau này đừng chơi với cô ấy nữa, chơi với bọn tớ đi. Tôi mỉm cười gật đầu. Từ Mộng nhắc nhở tôi, livestream của cậu có bản ghi lại không? Nếu có thì xem ngay đi, biết đâu đã quay được gì đó rồi. Tôi lập tức mở phần mềm livestream, tìm bản ghi lại. Lúc thấy cảnh quay sau khi tôi đi vệ sinh, một bàn tay xuất hiện trước ống kính và lấy đi chứng minh thư của tôi, Từ Mộng và Triệu Nhã đồng thời thốt lên kinh ngạc. Tuy không quay được mặt người đó, nhưng chỉ cần nhìn bàn tay, họ cũng nhận ra là ai. Triệu Nhã chỉ vào màn hình, tớ dám chắc bàn tay này chính là của Lưu Mi. Vậy hai cậu có thể đi cùng tớ đến đồn cảnh sát không? Tớ sẽ cung cấp video này cho cảnh sát, hai cậu làm chứng giúp tớ nhé. Triệu Nhã không chút do dự, được chứ? Đi ngay bây giờ luôn đi. Ba chúng tôi cùng đến đồn cảnh sát, tôi giao đoạn video quay lại cho cảnh sát. Cả Triệu Nhã và Từ Mộng đều nói với cảnh sát rằng bàn tay đó chính là của Lưu Mi, họ còn kể về những hành động bất thường gần đây của cô ấy. Dựa vào những manh mối này, cảnh sát nhanh chóng xác định Lưu Mi chính là kẻ đã mạo danh tôi để vay tiền online. Cảnh sát đến trường và đưa Lưu Mi đi ngay trong giờ học chung của cả khoa. Lưu Mi đến lúc này vẫn còn kêu oan, đồng chí cảnh sát, các anh chắc chắn đã bắt nhầm người rồi, tôi là một công dân tốt, luôn chấp hành pháp luật mà. Cả ba chúng tôi nghe thấy đều bật cười, mặt cô ấy đúng là dày thật. Lương Thần thấy cô ấy bị đưa đi thì liền hoảng hốt. Anh ấy níu lấy cảnh sát, đồng chí cảnh sát, Lưu Mi bị làm sao vậy, tại sao các anh lại bắt cô ấy? Cô ấy đã mạo danh người khác để vay tiền online, có dấu hiệu lừa đảo vay vốn. Lương Thần sững sờ, Lưu Mi níu lấy anh ấy, khóc lóc nói không phải mình làm. Triệu Nhã lớn tiếng nói, Lương Thần, anh còn chưa biết à, số tiền cô ấy mua quà cho anh đều là vay bằng chứng minh thư của Niệm Niệm đấy. Chứ anh nghĩ một sinh viên nghèo như cô ấy thì lấy đâu ra nhiều tiền như thế. Lương Thần nhìn Lưu Mi bằng ánh mắt không thể tin nổi, cô vay nặng lãi, còn mạo danh người khác. Tôi đúng là mắt mù mới ở bên cô, không có tiền còn bày đặt làm đại gia. Lưu Mi bị cảnh sát đưa đi dưới sự chứng kiến của toàn thể thầy cô và học sinh, nhưng tôi vẫn không hề lơ là cảnh giác. Với bản tính nham hiểm của Lưu Mi, nếu cô ấy quay lại, nhất định sẽ dùng mọi thủ đoạn để trả thù tôi. Vì vậy, tôi phải trừ bỏ hậu họa vĩnh viễn. Chương 3, mặt nạ rơi xuống. Chẳng bao lâu sau, bố mẹ Lưu Mi đã vội vã chạy đến trường. Họ gọi tôi xuống dưới khu nhà ký túc xá, rồi quỳ sụp xuống trước mặt tôi. Mẹ cô ấy nắm chặt lấy ống quần của tôi, Thẩm Niệm, cô thay mặt Lưu Mi xin lỗi cháu. Tiền nó vay nặng lãi chúng tôi sẽ trả thay nó, cháu có thể đến đồn cảnh sát xin cảnh sát thả nó ra được không? Bố cô ấy cũng dập đầu xuống đất, chú xin cháu, Thẩm Niệm, hãy tha cho Lưu Mi đi. Nó là niềm hy vọng của gia đình chúng tôi, nếu nó phải ngồi tù, thì cả đời này của nó coi như bị hủy hoại rồi. Tôi vội vàng ngồi xuống đỡ bọn họ dậy, cô chú đừng làm vậy, việc cô ấy có ngồi tù hay không đâu phải do con quyết định. Số tiền bất hợp pháp kia cô ấy phải trả lại hết, nếu không nhất định sẽ phải ngồi tù. Chúng tôi sẽ trả, có bán nhà bán cửa chúng tôi cũng sẽ trả hết cho nó. Cô chú cứ đứng dậy trước đã, đứng lên rồi nói. Tôi phải vất vả lắm mới đỡ được hai người già này đứng dậy. Mẹ cô ấy cứ lau nước mắt mãi không thôi, cũng không biết con bé bị làm sao nữa, sao lại đi vay nhiều tiền như thế. Trước đây nó không phải như thế, hồi nhỏ nó rất ngoan ngoãn, sao giờ lên đại học lại hư hỏng thế này. Cũng không biết nó vay nhiều tiền như vậy để làm gì, tiền ăn uống cũng đâu có tốn kém đến mức đó. Cô chú vẫn chưa biết sao, cô ấy có bạn trai rồi, đã tiêu cho hắn ta không ít tiền. Cách đâu không lâu cô ấy còn mua một cái đồng hồ để tặng cho bạn trai nữa đấy, cô ấy nói cái đồng hồ đó hơn 10 mấy vạn cơ. Mẹ cô ấy không dám tin, cái gì? Lưu Mi bị điên rồi sao? Nó đúng là hồ đồ mà. Bố cô ấy dậm chân giận dữ, Lưu Mi, xem tao có đánh gãy chân mày không? Mẹ cô ấy vừa khóc vừa hỏi, thằng nhóc đó tên gì?
chúng ta phải tìm nó, còn phải tìm trường học của nó nữa. Yêu đương mà tiêu của con gái nhà người ta nhiều tiền như vậy, nó cũng an tâm thoải mái được sao? Anh ta tên là Lương Thần. Bố mẹ của Lưu Mi đi tìm Lương Thần, chuyện này cũng đến tai hiệu trưởng. Dưới áp lực của hiệu trưởng, Lương Thần đã trả lại chiếc đồng hồ, nhưng số tiền ăn uống du lịch thì Lương Thần nhất mực không chịu trả. Bố mẹ Lưu Mi bán chiếc đồng hồ đi, lại vay mượn thêm họ hàng bạn bè, rồi bán cả căn nhà ở dưới quê, cuối cùng cũng trả hết số nợ cho Lưu Mi. Họ còn đóng phạt hành chính thay Lưu Mi. Sau 10 ngày bị giam giữ, Lưu Mi cuối cùng cũng được trở lại trường. Mẹ Lưu Mi đưa cô ấy đến ký túc xá, rồi đặt túi quà trên tay lên bàn tôi. Thẩm Niệm, cô thật sự xin lỗi cháu. Cô chú đã dạy dỗ Lưu Mi rồi, nó cũng biết lỗi của mình rồi. Con bé chỉ là nhất thời hồ đồ, bị tình yêu làm mờ mắt mà thôi. Hai đứa từng là bạn thân, nó cũng thường xuyên nhắc đến cháu với chúng tôi. Hy vọng cháu có thể tha thứ cho nó, hai đứa lại làm bạn tốt như trước nhé. Tôi mỉm cười, cô ơi, đã xảy ra chuyện lớn như vậy, làm sao cháu có thể tiếp tục làm bạn với cô ấy được nữa? Cháu đã xin giáo viên hướng dẫn chuyển ký túc xá rồi, cháu không thể nào ở chung với cô ấy nữa đâu. Triệu Nhã lập tức nói, Niệm Niệm, người nên chuyển đi là cô ấy chứ, sao cậu lại phải chuyển? Hơn nữa, cậu không dám ở chung phòng với cô ấy, chúng tớ cũng không dám đâu, ai biết được cô ấy có lấy trộm chứng minh thư của chúng tớ để đi vay nặng lãi nữa hay không. Giờ tớ sẽ gọi điện cho giáo viên hướng dẫn, bảo thầy ấy chuyển phòng cho Lưu Mi. Mẹ Lưu Mi định nói gì đó, nhưng cuối cùng vẫn im lặng. Lưu Mi xông tới, cậu tưởng tôi thích ở chung phòng với mấy người lắm à? Chuyển thì chuyển, ai thèm ở chung với mấy người chứ? Lưu Mi thu dọn đồ đạc định đi, Triệu Nhã liền chặn đường cô ấy, giao chìa khóa phòng của chúng tôi ra đây. Lưu Mi móc chìa khóa ra, ném vào người Triệu Nhã. Trả cho cậu này, ai mà thèm. Lưu Mi thu dọn đồ đạc rồi bỏ đi. Tôi lập tức gọi điện cho thợ sửa khóa. Từ Mộng hỏi, Lưu Mi đã trả chìa khóa rồi mà, cần gì phải thay khóa nữa? Thận trọng vẫn hơn, thay khóa rồi mới yên tâm được. Sự thật chứng minh cách làm của tôi vô cùng sáng suốt. Tối hôm đó, sau khi tắt đèn, tất cả chúng tôi đều đã ngủ, bỗng nghe thấy tiếng ai đó dùng chìa khóa để mở cửa phòng. Người bên ngoài loay hoay mãi vẫn không mở được, làm Từ Mộng nằm gần cửa nhất tỉnh giấc. Ai đấy? Nghe thấy tiếng động, người bên ngoài vội vàng bỏ đi, nhưng Từ Mộng vẫn không sao ngủ lại được. Mọi người có nghe thấy không? Vừa nãy có người dùng chìa khóa mở cửa phòng chúng ta đấy. Tôi ngồi bật dậy từ trên giường, tớ nghe thấy, may mà ban ngày đã thay khóa rồi đó. Triệu Nhã rất tức giận, cô ấy nhảy thẳng xuống giường ra mở cửa, tớ phải xem là ai nửa đêm nửa hôm muốn vào phòng của chúng ta. Cô ấy đi ra mở cửa, thế nhưng bên ngoài lại không một bóng người. Từ Mộng cũng xuống giường, vội vàng đóng cửa lại. Cậu gan thật đấy, nhỡ bên ngoài là kẻ xấu thì sao? Kẻ xấu gì chứ, người có chìa khóa phòng chúng ta ngoài chúng ta ra thì chỉ có Lưu Mi thôi. Chúng ta 3 người, chẳng lẽ lại sợ một mình cô ấy à? Cô ấy đã trả chìa khóa cho chúng ta rồi mà, sao cô ấy vẫn còn thế? Chắc chắn là cô ấy đã đánh thêm một chiếc rồi, may mà Niệm Niệm có tầm nhìn xa, đã thay khóa đấy. Nửa đêm nửa hôm cô ấy lén lút đến đây là muốn làm gì chứ, sợ đến nỗi tóc gáy tớ dựng hết cả lên rồi này. Ngày mai chúng ta đi tìm Lưu Mi đi, hỏi cô ấy tại sao nửa đêm lại chạy tới mở cửa phòng của chúng ta. Tôi thở dài, dù ngày mai chúng ta có đi hỏi tội cô ấy cũng sẽ không thừa nhận đâu. Ngày mai tớ sẽ đi mua một cái camera, sau này khi chúng ta không ở trong phòng thì sẽ bật camera lên. Từ Mộng nhỏ giọng nói, có cần thiết phải làm vậy không? Cậu chưa nghe vụ án đầu độc ở Hoa Thành à? Không ít trường hợp sinh viên đầu độc bạn cùng phòng đâu, chúng ta vẫn nên đề phòng thì hơn. Triệu Nhã chống nạnh, không phải chứ, cô ấy lấy trộm chứng minh thư của cậu đi vay nặng lãi, cậu còn chưa truy cứu cô ấy lại còn muốn đầu độc chúng ta nữa à? Trong suy nghĩ của cô ấy, chính tớ là người đã khiến cô ấy thất tình, khiến bố mẹ cô ấy phải bán nhà trả nợ, cũng khiến cô ấy trắng tay. Các cậu đứng về phía tớ thì đều là kẻ thù của cô ấy. Tóm lại cẩn thận vẫn hơn, sau này các cậu đừng ăn uống bất cứ thứ gì đã rời khỏi tầm mắt, như vậy sẽ an toàn hơn. Từ Mộng sợ hãi, theo lời cậu nói, tối nay cô ấy muốn vào phòng của chúng ta, là muốn đầu độc chúng ta sao? Ai mà biết được, dù sao thì cô ấy muốn làm gì cũng chắc chắn không phải chuyện tốt. Có việc gì ban ngày không làm, mà cứ phải lén lút làm vào ban đêm chứ? Sau khi tôi nói xong, Từ Mộng và Triệu Nhã mới hiểu được tính nghiêm trọng của sự việc. Trưa hôm sau, chúng tôi thấy Lưu Mi đang lôi kéo Lương Thần ở sân vận động, cô ấy khóc lóc rất thảm thiết. Xin anh đừng bỏ em mà, em thật sự không thể sống thiếu anh đâu. Lương Thần hất mạnh Lưu Mi ra, khiến cô ấy ngã phịch xuống đất. Cô ấy lập tức bò dậy đuổi theo Lương Thần, không cho anh ấy đi. Em thật sự yêu anh, em sa ngã cũng là vì yêu anh. Cút đi, đừng lấy tôi ra làm cái cớ cho sự phù phiếm của cô. Lúc đầu cô nói với tôi thế nào? Cô nói bố mẹ cô làm ăn rất khấm khá, nên mới cho cô nhiều tiền tiêu vặt như vậy. Nếu tôi biết cô dùng danh tính của người khác để vay nặng lãi, thì làm sao tôi có thể yêu đương với cô được chứ? Bây giờ tôi cảm thấy ghê tởm như vừa ăn phải một bãi cứt vậy. Cô đã làm tôi mất mặt trước toàn trường,
tôi chỉ hận khi không thể giết chết cô thôi. Lưu Mi vẫn nhất quyết không chịu buông tay, Lương Thần liền đạp thẳng vào bụng cô ấy. Lần này Lưu Mi bị đạp ngã xuống đất, cô ấy mặt mày tái mét vì đau, nằm im một lúc lâu không dậy nổi. Lương Thần nhân cơ hội này vội vàng bỏ đi. Lưu Mi nhìn thấy chúng tôi, vẻ mặt lập tức trở nên vô cùng độc ác. Từ Mộng kéo tôi và Triệu Nhã định bỏ đi, nhưng Lưu Mi lại chạy đến chặn chúng tôi lại. Niệm Niệm, Triệu Nhã, Từ Mộng, tôi muốn chuyển về ở chung. Bạn cùng phòng ở ký túc xá mới của tôi rất khó hòa đồng, họ đều bắt nạt tôi. Vẫn là các cậu tốt, tôi muốn quay lại ở với các cậu. Tôi cười nhạt, cậu vừa mới chuyển đi một ngày đã muốn quay lại, cậu nghĩ có khả năng sao? Hơn nữa, lúc đi cậu còn nói không thèm ở chung với chúng tôi nữa mà, tất cả đều là do chính miệng cậu tự nói ra đấy. Lúc đó là vì các cậu đều muốn đuổi tôi đi, nên tôi mới nói như vậy, thật ra trong lòng tôi vẫn coi các cậu là bạn tốt mà. Lúc này tôi cảm thấy Lưu Mi không chỉ độc ác mà còn vô cùng giả tạo. Xin lỗi nhé, tôi sẽ không làm bạn với người mạo danh tôi để vay nặng lãi mà còn chối bay chối biến đâu. Nếu cậu không hợp với bạn cùng phòng mới thì có thể đến tìm giáo viên hướng dẫn để thầy ấy chuyển phòng cho cậu mà. Dù sao thì phòng của chúng tôi cũng không hoan nghênh cậu quay trở lại đâu. Tôi nói vậy nhưng Lưu Mi lại không hề nổi giận, mà ngược lại còn hạ mình xuống xin lỗi tôi nữa. Niệm Niệm, tôi biết mình rất có lỗi với cậu. Trước đây chúng ta đã từng thân thiết như vậy, thế mà tôi lại làm chuyện như thế với cậu, thật xin lỗi cậu. Cô ấy đột nhiên quỳ xuống trước mặt tôi, vừa khóc vừa tự tát vào mặt mình. Đều là lỗi của tôi, tất cả đều là lỗi của tôi không nên mạo danh cậu để vay nặng lãi. Nhưng tôi cũng là bị tình yêu làm mờ mắt, lúc đó tôi một lòng theo đuổi Lương Thần, anh ấy nói chỉ cần tôi tặng anh ấy đồng hồ Rolex thì anh ấy sẽ đồng ý yêu đương với tôi. Tôi nhất thời hồ đồ nên mới đồng ý. Tôi dùng chứng minh thư của mình không vay được tiền nên mới nghĩ đến việc lấy trộm chứng minh thư của cậu. Nhưng tôi hoàn toàn không có ý định để cậu trả nợ đâu, tôi nghĩ mình có thể trả hết số tiền này. Cô ấy khóc sướt mướt, vừa khóc vừa tự tát vào mặt mình, khiến cả mặt sưng đỏ lên. Để trả nợ, bố mẹ tôi đã phải bán cả căn nhà ở quê rồi. Giờ đây họ phải sống trong một căn chòi đất dựng tạm bợ ngoài đồng. Họ đã phải bán hết tất cả mọi thứ, thậm chí còn quỳ xuống xin lỗi cậu rồi mà. Tôi xin cậu đấy, làm ơn tha cho tôi đi. Đừng bám giết lấy tôi nữa, đừng khiến các bạn học khác bắt nạt tôi nữa. Tôi vẫn muốn được đi học, tôi không muốn phải bỏ học vì chuyện này. Tôi là niềm hy vọng duy nhất của cả làng chúng tôi đấy. Lúc này đúng vào giờ tan học, xung quanh có rất nhiều sinh viên qua lại. Cô ấy làm ầm ĩ như vậy, ngay lập tức thu hút rất nhiều người hiếu kỳ vây xem. Tôi hiểu rõ suy nghĩ của cô ấy muốn lợi dụng lòng thương hại của những người không biết rõ sự việc để đẩy tôi vào thế khó. Cô ấy làm như vậy chẳng qua là muốn lật ngược dư luận, để mọi người chỉ trích tôi là người nhẫn tâm và tuyệt tình mà thôi. Tôi thấy cậu bị mất trí nhớ rồi thì phải, cậu nói cậu không có ý định để tôi trả tiền vay nặng lãi, vậy tại sao người của công ty cho vay đến tìm tôi mà cậu lại không thèm lên tiếng? Khi tôi muốn báo cảnh sát, cậu còn cướp điện thoại của tôi không cho tôi báo, lúc đó Triệu Nhã và Từ Mộng đều nhìn thấy. Nếu không phải tôi tình cờ quay lại cảnh cậu lấy trộm chứng minh thư của tôi khi đang livestream thì chắc chắn cậu sẽ không chịu thừa nhận. Còn chuyện người khác bắt nạt cậu cũng đổ hết lên đầu tôi, sao cậu không tự xem lại bản thân mình đi? Bây giờ cậu chạy đến đây bóp méo sự thật, là muốn lợi dụng lòng thương hại của mọi người để mọi người làm súng ống cho cậu sao? Lưu Mi sững người, nhất thời không biết nói gì để phản bác lại tôi. Những người đang hóng chuyện ban nãy đều quay sang chỉ trích Lưu Mi. Đây chẳng phải là đang dùng đạo đức để ép buộc người khác sao? Cô ấy làm ra chuyện như vậy rồi mà còn có mặt mũi nói ra những lời đó sao? Đúng vậy, nhà trường chỉ kỷ luật cô ấy bằng hình thức khiển trách thôi là còn nhẹ đấy, đáng lẽ phải đuổi học cô ấy mới đúng. Lưu Mi không chịu nổi những lời chỉ trích của mọi người nên đứng dậy bỏ chạy. Triệu Nhã khạc nhổ một cái, thật không biết xấu hổ. Chương 4, công lý được thực thi. Chúng tôi ăn cơm ở canteen xong mới về ký túc xá. Vừa vào phòng, Từ Mộng đã kêu khát nước. Mì lúc nãy cay quá, cay chết tớ mất. Vừa uống một ngụm, cô ấy đã cảm thấy có gì đó không đúng, sao nước này có mùi lạ thế nhỉ? Tôi lập tức cảnh giác, cầm lấy chai nước của cô ấy ngửi thử. Quả thật mùi vị rất lạ. Cậu mau móc họng nôn số nước vừa uống ra đi. Từ Mộng sợ hãi, chai nước này chưa mở mà vặn cái là ra, tớ còn tưởng là lỗi của nhà sản xuất, chẳng lẽ có người bỏ thuốc độc vào sao? Vừa dứt lời, cô ấy đã ôm bụng, sắc mặt tái nhợt. Tớ đau bụng quá. Tôi vừa gọi 120 vừa bảo Triệu Nhã cho Từ Mộng uống sữa. Xe cấp cứu đến rất nhanh. Đáng lẽ Triệu Nhã sẽ cùng tôi đi bệnh viện với Từ Mộng, nhưng tôi đã bảo cô ấy ở lại ký túc xá, trông coi chai nước Từ Mộng đã uống và cả những chai nước trên bàn của chúng tôi. Từ Mộng được đưa đến bệnh viện, ngay lập tức được rửa ruột. Tôi cũng tranh thủ thời gian này báo cảnh sát. Cảnh sát đến ký túc xá mang những chai nước của chúng tôi đi xét nghiệm, đồng thời hỏi han rất nhiều bạn học khác nhưng không thu được manh mối gì đặc biệt hữu ích. Sau khi được rửa ruột, Từ Mộng đã qua khỏi cơn nguy kịch. May mắn là cô ấy uống không nhiều nước lắm, cộng với việc được đưa đến bệnh viện kịp thời nên không gặp vấn đề gì nghiêm trọng. Triệu Nhã cũng đến bệnh viện, biết Từ Mộng không sao, cô ấy liền thở phào nhẹ nhõm.
cảnh sát đã phát hiện thuốc trừ sâu trong nước của chúng ta. Kẻ bỏ thuốc độc chắc chắn là Lưu Mi, nhưng hiện tại không có bằng chứng nên cảnh sát không thể bắt cô ấy. Ai nói không có bằng chứng? Tớ đã lắp camera siêu nhỏ trong phòng. Lúc chúng ta đi học, tớ đã bật camera lên rồi. Hả? Không phải hôm qua cậu mới nói muốn mua camera sao? Sao hôm nay đã lắp rồi? Thực ra tớ đã mua từ hôm biết Lưu Mi quay lại trường rồi. Sau khi mọi người đồng ý lắp đặt, tớ mới lắp luôn. Triệu Nhã kéo tay tôi, cậu thật sáng suốt. Đi, chúng ta mau về xem lại camera đi. Tôi và Triệu Nhã trở về trường. Vừa bước vào ký túc xá, chúng tôi đã chạm mặt với Lưu Mi. Lưu Mi gặp chúng tôi cũng không giả vờ nữa, trực tiếp lộ ra ánh mắt độc ác. Sao chỉ có Từ Mộng phải vào viện vậy? Mạng hai người các cậu cũng lớn thật đấy. Triệu Nhã tức giận định đánh cô ấy nhưng đã bị tôi ngăn lại. Phải đấy, chúng tôi phúc lớn mạng lớn, được ông trời phù hộ. Từ Mộng hiện tại đã thoát khỏi nguy hiểm, sức khỏe cũng đang hồi phục rất tốt. Tôi cố tình nói với Triệu Nhã, đợi bắt được kẻ hạ độc chúng ta, tớ sẽ nhờ bố tìm cho chúng ta một luật sư giỏi, nhất định phải cho kẻ đó ngồi tù mọt gông. Nhất định phải cho nó ngồi tù mọt gông, thật quá đáng ghét. Đây rõ ràng là cố ý giết người, hơn nữa còn là 3 mạng người. Lưu Mi đứng bên cạnh cười lạnh, cũng phải coi có bắt được hay không đã. Vụ án của trường đại học Hoa Thanh 20 năm rồi mà vẫn chưa phá được kìa, các cậu cứ chuẩn bị tinh thần chờ cả đời đi. Vụ án của trường đại học Hoa Thanh không phá được là do cảnh sát vẫn chưa tìm thấy bằng chứng. Bằng chứng của chúng tôi thì rõ ràng ngay trước mắt, lát nữa giao cho cảnh sát thì vụ án này dĩ nhiên sẽ được phá thôi. Lưu Mi hoảng hốt, các cậu có ý gì? Triệu Nhã vừa định nói thì bị tôi ngăn lại, đừng nói nhảm với cô ấy nữa, chúng ta mau làm việc chính đi. Lưu Mi cứ bám theo sau chúng tôi hỏi, các cậu lấy đâu ra bằng chứng? Làm sao các cậu có bằng chứng được? Hai người muốn lừa tôi phải không? Chúng tôi lừa cậu làm gì? Chẳng lẽ chính cậu là người đã bỏ thuốc độc cho chúng tôi sao? Mặt Lưu Mi đỏ bừng, chắc là tức giận lắm rồi. Đến cửa phòng ký túc xá của chúng tôi, cô ấy còn muốn đi vào cùng, nhưng tôi liền đẩy cô ấy ra ngoài. Hình như chúng tôi không có mời cậu vào thì phải. Nói xong, tôi đóng cửa lại và khóa trái. Lưu Mi tức giận đứng ở bên ngoài la hét, chúng tôi hoàn toàn không để ý đến cô ấy. Tôi mở đoạn video ghi hình, quả nhiên thấy Lưu Mi đã lẻn vào phòng chúng tôi, bỏ chất lỏng không rõ nguồn gốc vào nước của cả 3 người. Hóa ra sáng nay lúc đi học chúng tôi đã không đóng chặt cửa phòng, trưa nay Lưu Mi quay lại sớm hơn chúng tôi. Cô ấy thấy cửa phòng chúng tôi hé mở liền quay lại lấy thuốc trừ sâu đã chuẩn bị sẵn, đổ vào nước của chúng tôi. Cô ấy làm tất cả những việc này đúng vào giờ mọi người đang ăn trưa, trong ký túc xá chẳng có mấy ai, nên cũng không có ai thấy cô ấy đã vào phòng của chúng tôi. Tôi vội vàng gọi điện cho đồn cảnh sát, alo đồng chí cảnh sát, tôi đã tìm thấy bằng chứng rất quan trọng rồi. Nhưng hiện tại hung thủ đang chặn ở ngoài cửa, chúng tôi không dám ra ngoài. Cô ấy biết chúng tôi có bằng chứng trong tay nên đang liều mạng đập cửa. Tôi sợ cô ấy sẽ làm chúng tôi bị thương, xin các anh hãy nhanh chóng đến trường học. Tôi cố tình phóng đại sự việc, rồi cúp máy đi tìm Lưu Mi. Tôi đứng sát cửa, Lưu Mi, đừng đập nữa, cửa mà hỏng thì cậu phải đền tiền đấy. Lưu Mi tức giận gào lên, hai người đang làm cái quỷ gì ở trong đó hả? Chúng tôi ở trong phòng của mình, muốn làm gì là quyền của chúng tôi, còn cần phải báo cáo với cậu nữa à? Lưu Mi lại đạp cửa ầm ầm mấy cái nữa thì đúng lúc cảnh sát đến và khống chế cô ấy lại. Cô ấy vẫn không phục, la hét ầm lên, các anh bắt tôi làm gì? Đạp cửa cũng phạm pháp sao? Tôi mở cửa, đưa đoạn video cho cảnh sát. Lưu Mi cũng thấy video đó, cô ấy mặt mày tái mét, không nói được câu nào. Trước bằng chứng rõ ràng như vậy, Lưu Mi không thể chối cãi được nữa. Sau khi cô ấy bị cảnh sát đưa đi, tôi đã báo cáo sự việc với ban giám hiệu. Nhà trường ngay lập tức quyết định đuổi học Lưu Mi. Bố mẹ Lưu Mi biết chuyện con gái mình làm, lại đến quỳ xuống xin lỗi chúng tôi. Nhưng lần này, họ không cầu xin sự tha thứ nữa mà nói họ đã từ mặt Lưu Mi rồi. Dưới sự đấu tranh quyết liệt của luật sư bên tôi, cuối cùng Lưu Mi bị kết án 20 năm tù vì tội đầu độc người khác. Tại phiên tòa, khi nghe thấy bản án cuối cùng, Lưu Mi đã trực tiếp ngất xỉu ngay tại tòa. Tôi không biết giờ cô ấy có hối hận về những gì mình đã làm hay không, nhưng dù có hối hận thì cũng đã quá muộn rồi. Sau khi xuất viện, Từ Mộng quay lại trường tiếp tục việc học tập. Cả ba chúng tôi đều tốt nghiệp cử nhân. Tôi và Triệu Nhã quyết định thi cao học, còn Từ Mộng thì quyết định đi du học. Năm thứ 2 sau khi tôi và Triệu Nhã học cao học, nghe nói Lưu Mi đã chết ở trong tù. Không ai biết rõ nguyên nhân cái chết, chỉ nghe nói trên người cô ấy có rất nhiều vết thương cả mới lẫn cũ, còn những vết thương đó từ đâu mà có, cũng không có ai rõ. 2 năm sau nữa, tôi tốt nghiệp cao học và được đặc cách vào thẳng viện nghiên cứu, trở thành một nhà nghiên cứu khoa học. Tôi tin tưởng tương lai sau này của mình sẽ tươi sáng và rộng mở hơn bao giờ hết. Toàn Văn Hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, trả thù bạn cùng phòng sau khi sống lại, tác giả ẩn danh, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.